Rồi không có bút màu đen. Cảm ơn. Và cái này thì mình sẽ hướng dẫn là nói OBB một như thế nào để cho, tức là cái bài viết gì mình nói là bài gì thì mọi người dễ học nhất bài đó, vậy thôi cho nó dễ. Và hôm bữa thì mình cũng có huấn luyện cho một số bạn trong nhóm, nhưng mà hôm nay cũng muốn đưa ra cho tất cả mọi người trong nhóm của mình. Vậy thì trước khi mà chúng ta đi OBB thì chúng ta phải chuẩn bị đầy đủ một số công cụ. Các chị ghi giùm mình. Thứ nhất là một cái file OBB, tức là một cái cuốn mà có hình ảnh liên quan tới Amway, giới thiệu về Amway để mình giới thiệu cho người ta. Thì cuốn này chúng ta có thể tự in, hoặc là chúng ta có thể là tự in cũng được, hoặc là chúng ta có thể mua ở bên ngoài cũng được. Ở bên ngoài trước cửa Amway bây giờ cũng bán nhiều cuốn. Và với cái cách OBB của kiểu của mình thì chỉ cần trong cái cuốn OBB của mọi người có cái hình siêu thị của Amway Thái Lan thôi là được. Được không? Thì chúng ta có thể sử dụng cuốn nào cũng được. Rồi sau đó nếu chúng ta muốn bỏ thêm hình gì riêng của bản thân của mình cảm thấy là nó dễ hơn thì chúng ta có thể bỏ thêm. Chúng ta có thể là thêm cái phần đó vào. Cái tiếp theo chúng ta phải đem theo đó là một cái bộ khởi động. Và chúng ta phải làm sao đó cho người ta đăng ký thật là nhanh, càng nhanh càng tốt, nhất là ngay trong ngày hôm đó. Là tại vì á, nếu mà thật ra chúng ta để người ta đăng ký mình không có đồng nào đâu, và đó là cái mà lý do tại sao mình tự tin, là tại vì mình không kiếm tiền của họ. Nhưng người ta đăng ký có nghĩa là sau khi mình OBB xong rồi người ta nói để về suy nghĩ rồi có thể đăng ký sau, ví dụ vậy. Hoặc chúng ta không mang theo bộ khởi động này và chúng ta cứ để họ suy nghĩ từ từ, thì có nghĩa là cái việc mà chúng ta làm quay nó sẽ chậm đi rất là nhiều và mất thời gian của mọi người. Và sau đó chúng ta nói họ xong rồi sau đó họ không đăng ký gì, nếu như mình nói mất thời gian không được gì hết, được không ạ? Vậy thì cái tiếp theo là chúng ta cần có một cái cuốn Amagram chúng ta đem theo. Tại vì chút nữa mình sẽ chỉ cho mọi người làm sao nói về cuốn Amagram này cũng như nói về bộ khởi động này. Và nếu tốt hơn nữa thì đem thêm một số tài liệu, ví dụ như sách hoặc là đĩa nào đó mà mình cảm thấy là hay thì mình có thể cho bạn mình mượn lúc mà họ đem về. Và đương nhiên chúng ta cần phải có giấy A4, tại vì mình nói cái bài của mình là đa số trên giấy, và mình sẽ trình bày trên giấy mọi người 2 mặt giấy và trình bày như thế nào một lần nữa. Và nhờ một bạn lọc cái này. Vậy thì mình sẽ bắt đầu như thế nào và mình sẽ lấy cho anh cái tờ mà đăng ký cái để đó. Vậy thì khi mà mình bắt đầu ngồi xuống nói chuyện với bạn của mình về Amway thì hôm nay chúng ta đã qua cái bước hôm bữa là chúng ta nói về đặt hẹn rồi, đúng không ạ? Hẹn họ ra, và như vậy thì bạn bè của mình bắt đầu nói với họ là tại vì mình muốn hợp tác kinh doanh với họ, cho nên hẹn họ ra ngồi quán cà phê hay ở nhà gì của mình cũng được. Và mình thông thường mình nói cái bài OBB này, hôm bữa thì mình có thu lại cái bài OBB của mình thì mình nói kể cả là nói và giảng một số ý thì nó phải là 45 phút. Cho nên nếu mà thật sự mình nói không có giảng gì hết thì nó nằm trong khoảng 30 phút thôi là xong OBB rồi. Và nếu thêm minh họa sản phẩm nữa thì khoảng 20 phút nữa, hoặc là 15 phút 20 phút gì đó tùy theo, được không ạ? Vậy thì hiện tại chúng ta đi OBB thì thông thường chúng ta mở cái cuốn OBB của mình ra thì chúng ta sẽ gặp cái phần đầu tiên, đó là Amway hả? Ủa em Amway hả? Hôm nay ra là nói Amway này hả? Ủa thì ra là Amway. Đó là cái chúng ta thường gặp, đúng không ạ? Vậy thì chúng ta thường gặp thì có một số người cảm thấy cái chuyện đó là khó chịu. Nhưng mà nếu mà bạn muốn thành công thì bạn phải thấy cái điều đó là vui vẻ, là tại vì cái đề nó có y chang giống vậy thôi. Mỗi lần bước vào lớp cho có đúng một đề thì mình làm phía sau nó cũng y chang vậy thôi, rất là dễ, được không ạ? Thì lần trước mình có hướng dẫn cho mọi người cái bài mà giải đáp thắc mắc rồi. Cái cách mà chúng ta giải đáp cho cái phần đó rất đơn giản, dù sao chúng ta biết rồi. Để ý nè, bắt đầu nhìn bạn mình ha, mỗi cuốn OBB ra Amway hả? Là đúng rồi, đúng không ạ? Tức là mỗi lần mới của OBB ra cảm thấy rất là vui rồi. Nhìn coi mặt bạn mình sao đúng không ạ? Thì tiếp theo, thật ra cái phần giải đáp thắc mắc của mình có hướng dẫn cho mọi người rồi, mình phải cười trước, mình phải thoải mái trước. Và cho dù họ nói gì kệ họ, cái câu đó mình biết là tủ của mình rồi. Câu hỏi tiếp theo đó là ủa vậy là bạn có làm Amway chưa? Mình chỉ nhắc lại bài bữa thôi. Và nếu người ta nói làm rồi thì mình hỏi là ủa bạn ở hệ thống nào, bao nhiêu phần trăm rồi? Người ta nói là 12% rồi. Rồi xong làm gì đó ạ? Rồi uống cà phê thôi đi về, hiểu không ạ? Tại vì mình không thể bảo trợ người khác nhưng mà họ đang làm Amway. Vậy thì cái mình làm, mình đặt câu hỏi này nó cũng quan trọng, là có cần thiết mình phải nói tiếp hay không. Vậy thì nếu mình đặt câu hỏi mà họ nói Amway hả, và mình lại đặt câu hỏi ủa bạn
làm ăn quay chưa? Anh nói là cũng từng làm rồi. Cũng từng làm rồi có nghĩa là bây giờ không làm đúng không ạ? Hoặc anh nói là chưa làm, nhưng mà tôi biết anh quay lâu rồi, mấy người bạn tôi giới thiệu anh quay hoài vân vân. Thì câu tiếp theo phải hỏi là gì? Tại sao bạn chưa làm? Được không ạ? Nhưng mà không phải là hỏi theo cái giọng mà gằn hay là cái giọng khó chịu, mà nên hỏi theo giọng mà thoải mái, giống như mình nói nãy giờ. Ủa sao bạn chưa làm vậy? Nói cái giọng bình dân thôi là được rồi. Thì người ta sẽ nói mấy cái bán hàng đa cấp này vậy tôi không biết bán hàng vậy cái này khó làm lắm, ở Việt Nam không làm cái này được đâu, vâng tôi nghe cái này chán rồi, đủ thứ công ty giống nhau y chang, ví dụ vậy. Thì đó là những cái mà họ trả lời. Thì bất kể họ trả lời cái gì cũng được, thì mình phải hỏi tới họ. Ví dụ như có người họ nói là chưa làm, ủa nhưng mà sao bạn biết anh quên? Thì họ nói với mình là nhà mình có từng sử dụng, hoặc là bạn mình có từng giới thiệu. Ủa sao bạn không làm? Tôi không biết bán hàng, tôi không thích đa cấp, tôi không thích cái này, thích cái kia, tôi không có thời gian, vân vân. Như vậy thì đa số là họ sẽ nói như vậy đúng không ạ? Thì cái câu mà mình tiếp tục mình sẽ nói với họ như vậy. Có nghĩa là thật ra mà nói mình không có biết là bạn đã tham gia nhóm nào, hay là bạn từng nghe Amway ở đâu, hay là ai giới thiệu Amway với bạn. Nhưng mà cái mình muốn nói với bạn là hôm nay mình sẽ trình bày Amway với bạn theo một cái cách mà bạn chưa từng nghe và bạn chưa từng hiểu, chưa từng biết tới. Vậy thì là bạn bè với nhau, bạn có thể cho mình 30 phút để mình nói cái chuyện này không? Tại vì cái mình nói sắp tới đây bạn chưa từng nghe bất cứ ai nói giống như vậy, và nó đơn giản hơn rất là nhiều, và nó thoải mái hơn rất là nhiều. Được không ạ? Nếu họ nói không thì thôi. Tại vì họ nhất quyết là bạn bè cũng không cần phải có 30 phút đúng không ạ? Như vậy thế nếu mà mình nói theo dạng mà rất là chân thành và chia sẻ với họ cái điều đó chân thành, thì họ có thể họ ngồi nghe với mình. Thì đôi lúc họ nói là mấy cái đa cấp này là lừa này lừa kia vân vân, rồi người trên lừa người dưới mình, thì mình chỉ cần làm cái việc là cười trúng tủ thôi nhé không ạ? Thì ra là vậy, thì ra là vậy, vân vân. Rồi ok, thì hôm nay mình sẽ điều gì nữa mình gặp nhau ở đây rồi, và mình có khoảng chút thời gian với nhau. Thì mình muốn nói với bạn, bạn có làm Amway nó không có quan trọng, thật ra không quan trọng, nhưng mà mình muốn là bạn thấy là cách mà mình làm Amway nó khác với những người khác. Mình có kế hoạch khác so với những người khác không có. Và cái mà bạn nghe trước đây về Amway nó có thể là những cái gì đó mà người khác họ trình bày nó không đầy đủ và không biết cách làm, cho nên mình sẽ chia sẻ một cách khác để bạn hiểu được. Nó rất là đơn giản. Tại vì thật ra cái góc độ của những người mà họ gặp Amway, họ đều nghĩ là những cái người làm Amway thì đều làm giống nhau, đều phải vào hội thảo, đều phải hò hú, đều phải vỗ tay, đúng không? Nhưng mà thật ra đối với góc nhìn của mình, đối với những người đi làm Amway như mình chẳng hạn, mình thấy là cứ mỗi người vào đây thì họ định hình cái văn hóa riêng cho nhóm của họ, đúng không ạ? Vậy thì anh cũng có thể định hình nhóm anh là cái kiểu truyền thống được bình thường, và tôi có thể tư vấn cho anh được. Và như vậy thì nếu mà họ cho mình cái cơ hội để nói, thì mình sẽ bắt đầu nói cái gì. Vậy thì mình mở cái cuốn OV ra và mình sẽ mở cái trang là siêu thị Amway, và chúng ta đã từng thấy trang đó rồi đúng không ạ? Siêu thị Amway của Thái Lan. Rồi, vậy thì cái mình nói là cái mà Amway làm đó là siêu thị. Đó là mình sẽ hợp tác với siêu thị Amway để kinh doanh, và cho họ xem cái siêu thị trong đó như thế nào. Ở đây bán những sản phẩm này, những sản phẩm này giống như siêu thị bình thường mà Bixi của Mart mà chúng ta từng thấy thôi. Và sau đó mình lấy tờ giấy đó mình trình bày. Rất đơn giản, rất đơn giản thôi. Nhớ ha, những cái câu từ khóa mà anh chị phải nói thường xuyên đó là rất là đơn giản, rất là dễ thôi. Bây giờ mình nhìn nè, chúng ta nói về người tiêu dùng đi. Chị thấy mình làm năng lượng này chứ ạ? Thì ok, mình quên nhắc mọi người này. Thông thường cái UV của mình nó có 3 phần. Phần thứ nhất, mở đầu. Phần thứ hai, nội dung, tức là phân bài. Và phần thứ ba là chốt, tức là kết luận. Nên thông thường chúng ta tốn khoảng là 70% thời gian cho cái phần mở đầu, hay là 70% công sức cho cái phần mở đầu. Cái phần còn lại thì ít thôi. Là tại vì nếu mà chúng ta mở đầu họ xong, mở lòng họ xong thì chúng ta nói cái gì đó cũng dễ. Thì mình sẽ và như sau mình nói là bây giờ anh quên nó đơn giản vậy nè. Bây giờ mình là người tiêu dùng thì tất cả những người mà gọi là người tiêu dùng thì chúng ta đều phải sử dụng hàng tiêu dùng đúng không ạ? Hàng tiêu dùng mình hay sử dụng là gì? Ví dụ như là sữa tắm, kem đánh răng, dầu gội đầu, rửa chén, vân. Thì thông thường cái lượng hàng tiêu dùng này nó có chi phí tiêu dùng hàng tháng của trung bình nằm từ khoảng 500.000 cho tới khoảng 3 triệu đồng hoặc là cao hơn nữa. Trung bình là sao?
phải giải thích từng chút với họ, tại vì họ không có hiểu nên phải nói từng chút. Trung bình là sao? Trung bình có nghĩa là có người họ sử dụng 100-200 ngàn, nhưng cũng có những người họ sử dụng 1 triệu 2 triệu cho một tháng tiền tiêu dùng của gia đình của họ. Như thì đây là cái tiền một tháng đúng không ạ? Thì cái này là cái tờ giấy ha, thì đây là cái phần mình viết trên đầu luôn, mình có viết cái này được không ạ? Nhắc mọi người không? Vậy thì chúng ta thường mua cái này ở đâu? Hoặc là cửa hàng, hoặc là siêu thị. Ở thành phố Hồ Chí Minh có siêu thị nào? Ví dụ như Coopmart, Bixi, Metro, đúng không? Đúng không ạ? Đây là cái mà mình thường làm. Vậy thì Amway thì nó rất là đơn giản, nhớ không ạ? Cứ nói lại câu đó. Amway vào Việt Nam cũng mở cửa hàng, cũng mở siêu thị, nhưng mà nó có một cái khác là nó muốn là kéo cái người tiêu dùng này qua mua hàng của nó. Amway muốn kéo người tiêu dùng qua mua hàng của Amway, cho nên Amway cho một cái quyền, một cái cơ hội mà trên kia họ không cho, đó là cho hợp tác với Amway để kinh doanh, giống như là hợp tác với những cái siêu thị mà anh chị mới thấy hồi nãy mình mới đưa ra để kinh doanh chung với Amway. Như vậy thì từ giờ chúng ta có thể hợp tác với Amway để kinh doanh, thì cái người tiêu dùng chuyển qua đây gọi là chúng ta có thể bắt đầu kinh doanh được. Nhưng mà để mà kinh doanh với Amway, để mà chúng ta có thể hợp tác với siêu thị đó, thì chúng ta cần phải đăng ký cái thẻ, và trên thẻ nó có mã số. Thì khi đăng ký xong thì Amway gọi mình là nhà phân phối. Thì cái việc đăng ký thẻ mã số này nó giống cái siêu thị nào? Nó giống Metro đúng không ạ? Giống Metro. Nhưng thông thường Metro họ chỉ làm thẻ cho những cái người là kinh doanh hoặc buôn bán thôi. Lâu lâu mới làm cho những người bình thường, nhưng đa số là kinh doanh hoặc buôn bán, và họ mua về để họ bán lẻ ở nhà của họ. Họ mua sỉ, họ bán lẻ. Tới đó rồi hết. Hoặc là đối với Bixi hay Coopmart thì họ chỉ làm thẻ hàng trực tiếp thôi, hết, không có gì hết. Nhưng mà nếu chúng ta trở thành nhà phân phối Amway với cái việc làm thẻ này thì chúng ta được 2 quyền. Quyền thứ nhất, chúng ta có thể trực tiếp tới cửa hàng và siêu thị Amway mua hàng. Trực tiếp là sao? Tại vì khi chúng ta đăng ký nhà phân phối nó cần một cái điều kiện là phải có người giới thiệu. Người giới thiệu. Trong trường hợp mình đi một mình thì mình sẽ nói, ví dụ trong trường hợp này mình là người giới thiệu của anh, của chị, được không? Trong trường hợp mình đi chung với tuyến dưới, ví dụ mình đi chung với anh Hiếu để ban trợ Diễm, thì mình sẽ nói với Diễm, thì mình thì ví dụ như Diễm mà đăng ký thì cái người giới thiệu là anh Hiếu, tại vì anh Hiếu rồi quen với Diễm, được không? Thì chúng ta phải giải thích rõ cho họ. Vậy thì cái việc trực tiếp với chúng ta không cần phải thông qua hết, và chúng ta trực tiếp tới cửa hàng và sự kiện quen luôn. Đơn giản không ạ? Đó là quyền thứ nhất. Quyền thứ hai là tại vì chúng ta được người khác giới thiệu để làm thẻ, cho nên chúng ta cũng có thể giới thiệu cho người khác làm thẻ giống như mình, và bao nhiêu người cũng được, không có giới hạn. A, B, C, D, E, F. Và sau khi họ làm thẻ xong, họ lại trở thành nhà phân phối giống như mình, và họ lại có 2 quyền giống như mình. Họ lại có thể tới cửa hàng và siêu thị mua hàng trực tiếp, không cần phải thông qua mình, và họ lại có quyền mở rộng cho những người khác mà họ quen, là bạn bè, người thân của họ, và nó cứ mở rộng xuống như vậy. Như vậy thì khách hàng bình thường mà đi vào cửa hàng hoặc siêu thị Amway mua hàng thì Amway không bán, có thể vào xem nhưng mà không bán. Chỉ có những người nào mà đăng ký thẻ thì có thể vào đó mua hàng, mua với giá gốc thôi, và lại có thể là mở rộng cho người khác. Như vậy thì cái hệ thống đấy cứ mở rộng sâu xuống dưới. Amway gọi cái này gọi là mạng lưới người tiêu dùng. Rồi cái chỗ nào mình viết tắt mọi người cứ viết tắt, không cần phải viết đầy đủ. Rồi. Vậy thì mình cũng hay khoanh giống vậy, thì mọi người khoanh theo. Rồi viết trên đây vừa viết vừa nói nó nhanh, nhưng mà ví dụ chúng ta viết trong giấy, cố gắng cho dù viết chữ xấu thì chúng ta cũng phải viết cho nó rõ. Được. Vậy thì cách mà Amway nó chia thưởng cho mình như thế nào? Tại vì cái số lượng nhà phân phối của mình ở trong đây nó sẽ tăng lên rất là nhanh. Số lượng mới đầu chỉ có mình thôi, nhưng sau đó mình chia sẻ cho 4-5 người, thì trong hệ thống của mình sẽ có 4-5 người. 4-5 người này họ chia sẻ cho 4-5 người khác lại đăng ký, thì mình sẽ có từ từ là 40-50 người, rồi từ từ 400-500 người, có thể từ từ 4.000-5.000 người. Đây là số lượng. Được không? Và thì cách mà Amway chia thưởng, nó sẽ chia thưởng cho mình cái gọi là tích lũy điểm hệ thống. Tích lũy điểm hệ thống là gì? Tích lũy điểm hệ thống nó giống như là tích lũy điểm bên ngoài những cái cửa hàng siêu thị khác họ làm.
Nhưng những cửa hàng siêu thị khác họ làm là gọi là tích lũy điểm cá nhân. Ví dụ hiện tại ở Bixi thì nó khoảng là 30.000 một điểm. Có nghĩa là mình đi mua hàng về điểm ha, cái ghi điểm. Mình đi mua hàng về thì nó tích điểm trong cái thẻ thành viên của mình, tính ra là 30.000 một điểm. Nhưng mà ở Amway bây giờ là khoảng 25.000 một điểm, một PV là 25.000. Và mình ví dụ ngay cho họ hiểu. Ví dụ lần đó mình đi mua hàng là 500.000 thì đương nhiên mình vẫn mua sản phẩm về nhà bình thường, nhưng mà Amway tích lũy điểm cho mình là lấy 500.000 để mình chia cho 25.000. Cái phần này mọi người không cần phải nói tới AT gì hết, nó mất thời gian. Như vậy thì chúng ta sẽ có được là khoảng 20 điểm, hiểu không ạ? Như vậy thì tích lũy điểm hệ thống có nghĩa là chúng ta cần lá mua là tích lũy được 20. Nhưng người này tuyến dưới chúng ta họ mua là 10, người này 5, người này 15, người này 20, người này 100, người này 200, có người 1.000, có người 2.000, có người 70, 80 vân vân. Thì tổng tất cả những cái điểm này trong hệ thống của mình mà họ đi mua hàng, Amway sẽ cộng lên cho mình. Thì tới 600 điểm, Amway chiết khấu cho mình là 6%, 1.200 điểm là 9%, 2.400 điểm. Các bạn này các bạn không đúng không ạ? Là 12% và vân vân cho tới 10.000 điểm là 21%. Trong cái phần này không cần phải trình bày chi tiết, chỉ trình bày cơ bản tới đây thôi, hiểu không ạ? Như vậy thì có nghĩa là để cho người ta thấy là nếu tổng điểm tới mức độ nào đó, Amway trả tiền lại cho mình vào trong tài khoản. Rồi, vậy thì mình có một cái ví dụ nho nhỏ, hơi thấp tí nhưng mà mình sẽ vừa đọc vừa biết ha. Ví dụ sau 1 năm, tức là trong tổng cộng 5 cái từ từ mình mở rộng hệ thống mình, từ từ có khoảng là 500 người trong cái hệ thống của mình. Và mỗi người họ chỉ đơn giản sử dụng 500.000 tiền hàng tiêu dùng của họ, tại vì hàng tiêu dùng là họ bắt buộc phải xài rồi. Một tháng, trong cái tháng đó họ xài 500.000 mỗi người, mình có 500 người, có nghĩa là mình sẽ có là 250 triệu doanh số tháng đó cho cả hệ thống của mình. Ví dụ ha, ví dụ thôi, cái này cách tính nhanh cho ví dụ cho nó nhanh hơn. Ví dụ như từ 6% tới 21%, Amway chia trung bình cho mình là 10% đi chẳng hạn. Thì có nghĩa là Amway sẽ trả lại cho mình là 25 triệu cho cái công mình mở rộng hệ thống này và hệ thống này sử dụng sản phẩm. Có nghĩa là đủ người khác qua sử dụng sản phẩm của Amway. Và 25 triệu này chúng ta làm chỉ có 2 việc thôi. Thứ nhất, đó là chuyển tiêu dùng. Có nghĩa là ví dụ như bạn không đi Coopmart thì bạn đi Bixi, bạn không đi Bixi bạn đi cửa hàng tiện lợi, bạn không đi cửa hàng tiện lợi bạn đi Metro, có gì khác nhau không? Cũng không khác xa mấy đúng không ạ? Cái nào cũng được. Nhưng mà bây giờ mình chuyển tiêu dùng qua sản phẩm Amway, có nghĩa là mình chuyển qua đi Amway thì cũng được thôi, cũng với số tiền giống vậy. Và với số tiền giống vậy, ví dụ hồi xưa mình xài PS, không xài PS mình xài Closeup, không xài Closeup mình xài Colgate, thì nó có gì khác nhau mấy không? Không. Nhưng bây giờ mới chuyển qua, nếu mà giá nó y chang như vậy mà mình chuyển qua sạc Glitter của Amway được không? Được, rất đơn giản, chuyển tiêu dùng vậy thôi hết. Và cái thứ hai đó là mở rộng mạng lưới người tiêu dùng. Có nghĩa là mình mở rộng cái này. Thì làm sao mở rộng được? Thì đó là công việc mình phải hợp tác với bạn và mình phải chỉ cho bạn để mở rộng. Thấy không ạ? Rồi, tới đây đã. Xong. Đặt câu hỏi ngay. Có thắc mắc gì không? Tại vì khi mà mình nói tới đây thông thường nó có trao đổi 2 chiều. Còn nếu chúng ta chia sẻ OEV bình thường, quay lại vậy, năm 1959 Adam Michigan, hai người sáng lập là Dick DeVos và Jay Van và vừa thừa kế cho hai đứa con là Steve Van và đến Doug DeVos, vân. Thì họ ngồi nghe chúng ta nói, nhưng mà nó không có trao đổi ngược lại, thì chúng ta không biết họ đang ở đâu. Nếu có trao đổi ngược lại, chúng ta biết họ đang ở đây. Còn không trao đổi ngược lại, chúng ta không biết họ đang ở đâu, cho dù là cái thân xác họ đang ở đây. Hiểu không ạ? Nhưng khi mình hỏi có thắc mắc gì không, thì đó là cái mình thường xuyên hỏi. Lâu lâu nói xong cái dừng lại xem hỏi thắc mắc gì không. Tới đây cái họ hỏi nó cũng đơn giản mà, giống như siêu thị bên ngoài thôi. Bây giờ chỉ chuyển qua sử dụng này thôi là xong. Được mà. Rồi nếu không thắc mắc gì, nói cái tiếp theo. Đó là với cái cách làm này của Amway, mình chưa có phân tích sâu, nhưng mà với cách làm này của Amway, mình đang làm một cái động tác rất là hay. Tại vì trước giờ cái chi phí mà mình bỏ ra để sử dụng ở đây nó gọi là chi phí tiêu dùng mỗi tháng, đúng không ạ? Hay nói cách khác, một cái từ dư giả mình hay sử dụng đó là chi phí chết. Tháng nào đi làm bao nhiêu cũng phải chết 500.000 đã. Đi làm bao nhiêu cũng phải chết 1 triệu đã. Đó là hàng tiêu dùng, kém ra phải đánh, sữa tóc phải xài,
Hàng tiêu dùng là cứ vào siêu thị mua thôi, đúng không? Thế vậy thì nhiều khi mình chỉ muốn mua có 20.000 thôi, 50.000 thôi, nhưng vô siêu thị mình thấy cầm ra được cái bàn chải đánh răng không, nó cũng kỳ kỳ, mình cũng đáng mua cái gì đâu. Vậy thì siêu thị rất rộng, và như vậy đó là cái chi phí chết. Có nghĩa là mình mua sản phẩm về mà không làm được gì hết. Nhưng bây giờ ở Amway mình có thể chuyển cái chi phí chết này trở thành vốn kinh doanh. Là tại vì nếu mình chuyển qua cái số tiền này qua mua ở Amway thì mình có thể mở một cái kinh doanh riêng của mình bằng cái thời gian rảnh 2 tới 3 tiếng mỗi ngày, 3 tới 4 ngày một tuần. Và chúng ta mở một cái kinh doanh riêng của mình. Có thể thành công, có thể thất bại. Tức là có thể thành công, có thể không thành công, nhưng mà cũng đâu có sao, dù sao nó tốt hơn là không kinh doanh được cái gì, đúng không ạ? Cùng số tiền này, nhưng trước đây nó là chi phí chết rồi bây giờ nó chuyển thành vốn kinh doanh nếu mình chuyển chỗ mua hàng và mình hợp tác với nhau thì mình có thể bắt đầu cái kinh doanh riêng của mình. Nếu mà mình mở kinh doanh riêng bây giờ mình bỏ ra 500 triệu, 1 tỷ mình mới có thể mở ra được. Ví dụ mở một quán cà phê, mở một cái chỗ bán quần áo, một cái cửa hàng gì đó thì phải bao nhiêu đó tiền mới làm được. Nhưng bây giờ ngay lập tức làm thẻ cái bụp là mọi người có kinh doanh riêng rồi, không cần địa điểm, không cần gì hết, có thể bắt đầu đi. Được không? Thì chúng ta phải nói phần này. Đôi lúc mình có thêm một cái ví dụ để cho người ta dễ hiểu. Đó là cách đây khoảng 2 năm, khoảng 3 năm, mình trên TV nghe trên TV nó có một cái thông tin, đó là ở bên Indo người ta sáng tạo ra được một cái bếp mini, bếp nấu mini ấy. Thì không sử dụng ga để mà tạo lửa để mà nấu, mà nó sử dụng cái nguyên liệu để mà nấu, đó là cái dầu ăn đã sử dụng rồi. Dầu ăn sử dụng rồi thì mình đem đổ, đúng không ạ? Bây giờ đổ vô trong bếp này nó cháy tiếp thì có phải tốt hơn không ạ? Thì cái này nó giống như vậy, có nghĩa là những cái chúng ta không làm được gì hết, chỉ có mua sản phẩm thôi. Bây giờ chúng ta mua được sản phẩm thì chúng ta có thể kinh doanh được nữa. Và cách rất đơn giản, tiêu dùng, và sau đó mình sẽ hợp tác với bạn để mở rộng cái này. Đây, đây được chưa? Nhìn ha, đây là khoảng nửa tờ giấy, lâu như mình. Đây là khoảng nửa tờ giấy A4. Cho Hoàng chạm bắt tay. Anh chị nói tới đây được không ạ? Nếu mà mình thông thường mình nói tới đây thì nó khoảng 15 phút, 10 phút. Nếu nó liên tục. Và thật ra đây là cái phần mở đầu. Thật ra nó có rất là nhiều cách để mở đầu, nhưng cái cách mở đầu nào đó mà chúng ta có thể là copy được, sao chép được thì nó dễ hơn. Vậy thì tiếp theo, nửa tờ giấy trên là xong rồi ha. Bây giờ nếu họ không có thắc mắc chúng ta nói nửa tờ giấy sau. Vậy thì cái mà Amway đem lại cho mình đó là những cái giá trị trong kinh doanh này. Thì mình liệt kê một số giá trị. Thứ nhất nó gọi là thu nhập thụ động và không giới hạn. Có nghĩa là ai cũng muốn có thu nhập thêm, ai cũng muốn làm giàu cả. Nhưng mà thu nhập thụ động nó có nghĩa là sau khi mình tạo ra cái mạng lưới đó xong rồi, người ta tự đi mua hàng ở Amway thì mình không phải lo lắng gì nữa. Và mình sẽ vừa có tiền và vừa có thời gian cùng một lúc. Có nghĩa là khách hàng càng đông thì mình càng thoải mái, tại vì người ta đi mua hàng, người ta tự sử dụng, không cần phải thông qua mình mà. Cho nên doanh số lúc nào cũng có và mình lúc nào cũng có thu nhập, cho dù là sau này có thể mình dừng lại. Đó gọi là thu nhập thụ động. Và cái thứ hai đó là không giới hạn, có nghĩa là cái thu nhập của mình là 25 triệu hồi nãy á, là do mình làm năm đầu tiên thì được 500 người, nhưng sau đó nó có thể tăng lên 1.000 người không, có thể tăng lên 2.000 người không, có thể mà, tại vì những người với họ lại mở rộng nữa. Thì cái thu nhập này nó không có giới hạn ở bất cứ một cái mức độ nào. Mình muốn thu nhập bao nhiêu thì mình cứ đặt mục tiêu bấy nhiêu và cố gắng nỗ lực bấy nhiêu thì mình sẽ đạt được. Đúng không? Cái thứ hai đó là tự do. Vậy thì kinh doanh này nó là mình tự do để mình kinh doanh. Thông thường mình chỉ sử dụng 2 tới 3 tiếng mỗi ngày để làm. Nếu bắt đầu thì 3 tới 4 ngày một tuần. Nếu mà sau đó mà nhóm mình đông quá rồi, có nghĩa là lúc đó thu nhập mình tốt quá rồi, thì mình làm một tuần và tức là làm suốt cả tuần, và mỗi ngày thì mình làm 2 tới 3 tiếng thôi. Và cứ chia sẻ câu chuyện của tuyến trên của mình hoặc là chia sẻ câu chuyện của mình cũng được. Thì mình làm quay cho tới 21%, thì lúc đó thu nhập của mình lúc đó khoảng 15 triệu, thì nó gấp khoảng 3 lần cái lương mình đi làm. Cho mình nghĩ mình làm quay toàn thời gian. Đó là toàn thời gian, nhưng thật ra là công việc buổi sáng được giải phóng, buổi tối vẫn làm 2 tới 3 tiếng mỗi ngày. Nhưng mà nếu anh chị nào mà thích làm 2 công việc song song, ok, cứ làm tiếp, không sao cả. Đó là tự do lựa chọn. Được mà. Vậy thì thêm cái nữa là kinh doanh này nó càng thành công thì càng tự do.
Tại vì nếu chúng ta mở cái cửa hàng, mở cái siêu thị hoặc là mở cái quán cà phê, khách hàng càng đông thì chúng ta càng bận, đúng không ạ? Như ở Amway mà khách hàng, cái người mà đăng ký chúng ta mà càng đông mà sử dụng sản phẩm càng nhiều, chúng ta càng rảnh. Tại vì buổi sáng chúng ta đâu cần phải tới công ty Amway chúng ta mở cửa để bán hàng. Buổi tối chúng ta không cần phải đóng cửa, không cần phải tính tiền gì hết, Amway tự tính hết, tự trả hết, không cần phải lo. Cái thứ ba đó là đảm bảo. Không ai dám đảm bảo trong cái cuộc đời đi làm của mình 40 năm là mình không có bất cứ tai nạn nào. Cho nên đó là lý do tại sao nhiều người rất nhanh trong cái việc đi mua bảo hiểm. Như ở Amway, nếu mình đầu tư mình làm Amway một thời gian, khoảng 1 năm, 2 năm, 3 năm gì đó, thì cái hệ thống của mình có rồi, họ tự đi mua hàng ở siêu thị lấy. Và lỡ mình có một cái tai nạn nhỏ nào đó hay là bệnh tật nào đó, mình không thể làm việc lao động trong khoảng là 3 tháng, 5 tháng hay 1 năm gì đó, thì cái thu nhập nó vẫn có bình thường từ Amway, tại vì người ta tự đi mua hàng, trên số nó có thì lợi nhuận có, Amway trả cho mình. Thế gọi là đảm bảo. Cái thứ tư đó là thừa kế. Là kinh doanh này mình có thể thừa kế lại cho con cái của mình được, có thể thừa kế lại cho cháu của mình được. Amway nó không quan trọng là ai là cái người đứng cái mã số này, chỉ cần biết cái hệ thống đó tạo ra doanh số đó thì nó trả tiền thưởng thôi, cho nên có thể thừa kế lại cho con. Hay nói khác, mình làm một lần thôi và sau này những đời sau của mình đều hưởng. Rồi, thầy nói sơ sơ là vậy. Cái thứ năm đó là du lịch miễn phí. Khi bạn đạt cấp bậc Platinum, cứ nói như học tiếng Platinum, thì thông thường để cho thành Platinum mình tốn trung bình khoảng từ 1 năm tới 1 năm rưỡi. Trung bình. Có người nhanh, có người chậm. Thì mỗi năm cái người Platinum này có điều kiện, nghe kỹ ha, có cơ hội, hoặc là có điều kiện, câu nào cũng được, nghe kỹ ha, có điều kiện, có cơ hội để đi du lịch miễn phí với Amway 1 năm 1 lần, hoàn toàn miễn phí, và ở khách sạn 5 sao. Thì ví dụ như là năm nay Amway sẽ đi Úc thì Melbourne, năm sau sẽ đi du thuyền Đài Loan, Hồng Kông, vân vân. Nhớ mà, những cái câu đó nó quan trọng. Phải nhớ là phải thêm cái chữ cơ hội, phải thêm cái chữ là điều kiện. Tại vì mình không thể giải thích cho họ ngay là cái người nào được đi du lịch và cái người nào không thể giải thích ngay, cho mình nói như vậy đã là nó chính xác. Hiểu mà. Vậy thì nếu mà mình lên cấp bậc tiếp theo, ví dụ như Kim Cương thì 1 năm đi 2 chuyến du lịch, ngoài là đi Úc, đi du thuyền thì mình còn đi New Zealand và đi Dubai. Và một mình làm thì 2 vợ chồng cùng đi. Thông thường là đi 1 tuần hoặc là 5 ngày 4 đêm. Được chưa? Rồi. Cái thứ 6 là mình có một cái kinh doanh riêng cho mình làm chủ. Có nghĩa là nếu mình tự mở ra kinh doanh bên ngoài như nãy mình có nói tới, thì mình phải có vốn, phải có kiến thức, kinh nghiệm, mối quan hệ mới có thể bắt đầu được. Đôi lúc chúng ta có ý tưởng bây giờ nhưng mà tới 5 năm sau chúng ta không bắt đầu được, hoặc là không bao giờ bắt đầu được. Như ở Amway ngay lập tức mình có thể bắt đầu kinh doanh này và không rủi ro. Tại vì nếu chúng ta thất bại nó cũng đâu mất gì đâu, nó chỉ sử dụng sản phẩm thôi mà. Nhưng mà nếu chúng ta thành công, chúng ta có thu nhập rất là tốt. Rồi. Cái thứ 7 đó là kiến thức và kinh nghiệm. Hay nói khác, các anh chị có thể dùng cái từ khác, đó là học được kỹ năng mềm. Rồi những cái kiến thức kinh nghiệm để kinh doanh đó chúng ta học về cái này hoặc kỹ năng mềm của chúng ta học bên ngoài á, thì nó tốn tiền chúng ta rất là nhiều và đôi khi là không áp dụng được. Nhưng ở Amway chúng ta có thể làm và áp dụng và học áp dụng. Thấy không? Đó là một cái môi trường rất là tốt. Và cái thứ 8 đó là có mối quan hệ nhiều hơn, tức là nhiều bạn bè hơn. Ở trong đây chúng ta có kỹ sư, có bác sĩ, có kỹ sư công nghệ thông tin, có xây dựng, có tất cả những ngành nghề. Và chúng ta muốn cần thêm ý kiến tư vấn gì từ những người bạn của mình thì chúng ta có thể có họ ngay và họ sẽ giúp chúng ta rất là nhiều. Giống như ở trong công việc này mình quen rất là nhiều bác sĩ, và nửa đêm nếu mà mình có vấn đề gì, có bệnh hoạn gì đó, hoặc gia đình có ai có bệnh hoạn, mình có thể gọi cú điện thoại rất là nhanh và họ trả lời mình rất là nhiệt tình. Ở trong đây có người làm tài chính, có người làm kế toán, mình có muốn làm cái gì đó liên quan tới việc đó mình không biết làm, có thể hỏi ngay lập tức và người ta rất sẵn lòng gặp mình. Ở đây có những người là giám đốc, họ có kinh nghiệm rất là nhiều trong việc là họ mở kinh doanh, làm việc bên ngoài,
và đôi lúc bên ngoài mình cũng gặp giám đốc rất là khó. Nhưng mà ở trong Amway, nếu là cùng là bạn bè trong Amway thì gặp rất